bà cô chú, anh chị và các bạn được nhiều sức khỏe và an lành. Sáng nay trời gió mạnh quá, hôm nay mình dự định sẽ hái lá của cây mai tứ quý. Vì trời rất là lạnh, Tết sẽ không có kịp nở hoa nên mình sẽ hái trước khoảng 3 tháng. Cây mai tứ quý không có to như cây mai thường nên mình hái rất là cực. Sau hơn một tiếng đồng hồ thì mình hái được phía dưới của cây mai. Bây giờ chắc phải lấy ghế leo lên để mà hái phía trên của cây. Sau gần 2 tiếng đồng hồ thì mình hái lá mai đã xong. Bây giờ mình đi lấy chổi quét lá cho gọn. Cây mai dạng leo như thế này thì mình không cần phải hái lá sớm. Trước Tết khoảng một tháng thì mình có thể hái lá rồi. Bây giờ cũng có vài hoa đã nở, trông rất là đẹp. Đây là cây hoa mai leo của năm ngoái đã nở rực rỡ như thế này. Sau khi hái lá mai xong thì mình sang cây vào chậu. Đây là cây khế mình mới mua. Mình rất là thích những cây trái Việt Nam. Đây là cây hoa đậu biếc mình mới lấy từ thùng ra. Họ có bọc thêm một lớp giấy dầu chung quanh cây để cho cây không có bị hư.
cây rất là quý, đó là cây Lekima hay còn gọi là cây trứng gà họ đang gửi tới. Cây này vừa có hoa vừa có đậu nè cả nhà. Đây là cây hoa tigon. Còn đây là cây trùm ruột. Đây là cây me. Lá xưa xăm. Cây lá dứa để mà nấu chè. Đây là cây tiêu xanh. Mình có hai cây đó cả nhà. Cây mận màu trắng và bên cạnh là cây mận màu đỏ. Đây là cây lá trúc, còn gọi là chanh thái. Đây là cây cóc, thân cây rất là to. Đáng lý ra cây cóc này còn cao hơn nữa, nhưng người bán họ nói họ phải cắt bớt để họ cho vào thùng gửi cho mình. Đây là cây bông điềm điểm. Mình rất là thích ăn hoa này vì có vị chua nhẹ nhẹ, ăn kèm với lại mắm chưng rất là ngon. Vàng thiên lý của mình đây, hoa rất là thơm. Đây là cây rau bồ ngót. Cây sung không biết chừng nào có trái đây. Cây chuối năm tháng trước khoảng 5 gang tay thôi mà bây giờ cao khoảng 3 mét rồi cả nhà. Tất cả các cây mình phải rào lại hoặc là mình che vì các chú sóc rất là phá, cứ qua bới đất của mình hoài. Xin cảm ơn cả nhà thương thương của Gian Bếp Mẹ Tôi đã theo dõi video. Chúc cả nhà thật nhiều sức khỏe và thật nhiều niềm vui.